Em tên là Đỗ Hoàng My, hiện là sinh viên năm tư trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh, ngành quốc tế học. Em đến đây với một thử nghiệm mới, không hy vọng là sẽ nhận được sự đồng ý từ ban giám khảo, nhưng mong rằng ban giám khảo và quý khán giả sẽ dành chút thời gian quý báu để nghe trọn bản tiết mục của em ạ. Mời bạn, mời em. Như bao cô gái ở trên non, cô gái sắp bờ đầu vui tôn thôn, tay bắt chồng mình hát câu nhỉ. Như bao cô gái ở trên non, như bao cô gái ở tây, hai nhìn tay bắt bàn tay em. Chỉ muốn không hơi bàn tiếng em, chỉ muốn không hơi bàn chắc chắn một điều là bạn đã không ưng ý với phần trình bày của mình, đúng không? Bạn không ưng ý chút nào cả, và ban giám khảo cũng, tôi cũng tin là cũng chẳng có ai ưng ý đâu. Tôi không đồng ý. Dạ. Tôi cũng không đồng ý. À, anh cũng không đồng ý, xin lỗi em nha. À, anh cũng không đồng ý. Vâng. Cảm ơn. Cảm ơn em rất nhiều. Cảm ơn em. Cảm ơn bạn. Sawadee khap, sốc sờ bay, anh đẹp trai. Xin chào mấy anh chị giám khảo và quý vị khán giả. Em xin thể hiện ca khúc Sốc sờ bay, sốc trăng. Xin mời bạn. Về đại tâm thấm người bạn Khmer, nghe hát dù kê già điều múa lâm thôn. Sốc sờ bay ơ bồn, tàu na ơ bồn, tàu na bồn ơi. Đây quê hương Sóc Trăng, lưỡi tre làng hàng giữa sớm mong. Ở bạn thì tôi thấy giọng hát của bạn không thật sự có đặc biệt, không có sự đặc biệt, hát không điêu luyện. À, và ngay cả cái chuyện mà bạn nhảy múa thì tôi thấy bạn múa không có đẹp. À, tất cả giống như là bạn mô phỏng lại một cái niềm yêu thích của bạn đối với văn nghệ mà thôi. Làm sao tin khi anh bước cùng với làm sao tin khi anh nói rằng nhớ tôi ơi. Làm tôi quay bồi dối phải quay mặt đi vì người đó là. Làm sao tin khi anh bước cùng với. Làm sao tin khi anh siết chặt với. Làm em quên em đã say đắm quyền chặt môi. Chỉ cần một lời nói, chỉ cần một tình yêu. Đôi mắt anh đã mỏi vì những giai điệu anh từng thiêu. Tìm về lấy yên ấm, tìm về những dấu chân. Và vai em là điểm tựa mỗi khi anh mất thăng bằng. Nên em bước cùng ai đó là phải là anh đâu. Em quay được khi em đã có một người cạnh em lâu. Câu chuyện quên chấm dứt mà thằng bên mình bao ấm ức giông tố những ngày mưa. Nhưng mà thôi được, anh không cần thêm một ai nữa. Tôi không đồng ý ạ. Rất tiếc, tôi xin lỗi bạn, tôi cũng không đồng ý. Chú cũng không đồng ý. Dạ. Xin lỗi con.